Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh của mình. Hôm nay chúng ta sẽ tiếp tục với con 9125 này cho nó xong luôn nha. Hôm nay thì mình sẽ bung nó ra. Và trước khi bắt đầu video thì ở trong cái video lần trước á, có một bạn nói với mình là con 9125 này nó có thể chạy được 40 km/h. Wow, pin 2S nha. Pin 2S 7.4V có thể chạy được 40 km/h. Oh my god. Wow. Và nói cái video mình nó làm là chưa đúng. Mình thấy là con 9125 này khi mà chạy pin 2S nó không bao giờ chạy được 40 được. Trừ khi bạn vừa chạy vừa đổ dốc, hoặc là bạn đo bằng thiết bị gì nữa, bạn đo bằng GPS, hoặc là bạn đo bằng điện thoại, hay là bạn cho chiếc 9125 này đua với xe máy, rồi bạn dựa vào đồng hồ của xe máy để xem tốc độ con này. Thì cái đó lại khác nữa nha. Hầu như là ai test con 9125 này nó đều chạy được 30 đến 32 km/h. Không bao giờ vượt quá được 35, mà huống chi xe của bạn lại được 40. Nếu mà thật sự xe zin của bạn chạy pin 2S mà được 40 á, thì bạn có thể là up lên YouTube, sau đó bạn có thể chia sẻ cái video đó vào cái video này của mình. Thì mình cũng khá là ngạc nhiên khi mà nghe bạn nói xe này mà chạy được 40 thì cũng kinh đấy. Rồi, lan man tí, bây giờ mình sẽ bung cho anh em xem bên trong như thế nào nha. Rồi, đây là hai cái động cơ của nó đây. Ở đây chúng ta sẽ có thêm một cái công tắc SC là SC60A. Ok. Sẽ mở cho anh em xem được bên trong này. Phần này là keo tản nhiệt này. Keo này thì nó cho không đều sao ấy. Đấy. Con này thì chống nước nha. Ở phần keo của nó thì họ đổ keo lên hết này. Cứng khừ luôn. Cầu sau thì đây là cái vi sai này. Vi sai đều có bạc đạn nha. Đây, cái bạc đạn của nó này. Có phần vỏ ngoài thì được làm bằng nhựa thôi, còn ở phía trong chắc chắn cũng là kim loại luôn. Cái trục láp sau là láp rời, còn trục láp trước nó là trục láp chính liền luôn anh em ạ. Cái phần lục giác ở đây nó làm cứng quá. Đây, trục láp này làm liền luôn nha. 4.5 ly, 4 ly rưỡi. Phần trong này nó cũng có bạc đạn nha. Xe đúng ngon bổ rẻ luôn. Mặt đạn này không phải dễ gì mà lấy cái đâu. Ở trong này nó cũng có bạc đạn này, cho nên nó mới mượt ha, và nó ổn định được. Ý là có bạc đạn trước sau rồi nhưng mà bánh xe chạy nó vẫn lắc đấy anh em ạ.
Giờ thì mình sẽ mở tiếp cho các bạn xem cơ cấu lái phía trong nha. Có một điều khá thú vị ở cái hãng này á, đó là họ không có sử dụng keo chống tuôn ren nha, cho nên là mở mấy con ốc của mấy phần kim loại này dễ lắm, không cần phải khò. Còn của mấy ông WL Store á, thì phải khò anh em ạ. Bây giờ là mở tiếp mấy con ốc chỗ này. Này, servo thì đã gắn ở đây. Ui, servo nó to lắm anh em ạ. Con servo này hơi bị to đấy. Cơ cấu đánh cũng lạ luôn anh em ạ. Con servo này to hơn con servo bình thường đó các bạn. Có thể đây là con servo được bên hãng này nó đặt riêng luôn ấy. Servo nhìn lạ lắm. Nó mập. Mình nói thẳng ra là nó mập. Nó mập mà nó lùn anh em ạ. Cái con kia nó ốm ốm thon thon chứ con này nó mập ạ. Con này mà kiếm trên thị trường thay thế chắc không phải là dễ đâu nha. Đi xì đúc con này hơi bị khó đấy. Trục chính thì nó cũng làm lạ so với những cái hãng khác luôn. Trục chính thì nó làm theo cái kiểu lục giác nha. Lục giác này thì không cần phải dặn gì hết, cắm vô xài thôi. Bạc đạn nó cũng lạ luôn anh em ạ. Bạc đạn nó to hơn mấy con WL Store nhiều lắm. Đây cái bảng của nó ấy, cái bảng bề dài của nó này to hơn nhiều luôn. Đây là bánh răng của trục chính. Bánh răng trục chính này mình không biết có bán kim loại hay không, nhưng mà thấy nhựa cũng ok lắm anh em ạ. Mình chạy thì cũng chơi được 2-3 cuộn, chạy cũng bao lực lắm nhưng mà chưa thấy mòn. Thì anh em có thấy là bạc đạn nó nhiều chỗ này, trước sau một cây như thế này là 4 cái rồi. Còn một cái lạ nữa mình sẽ mở cho các bạn xem nha. Này thì cứng đầu. Thấy chưa? Chỗ này nó cũng có bạc đạn nữa này. Phần trên cũng có. Rồi cơ bản là coi như mình đã bung hết cho các bạn xem cái con 9125 này nó có cái gì phía trong rồi nha. Và con 9125 này thì mình đánh giá là khá là xứng đáng với những bạn nào mà mua con này về chơi thôi, không biết độ ấy, thì mua con này về chơi. Những gì cần thiết nhất của một con xe thì nó đã có trang bị hết rồi. Về phần trục chính này, đầu đều được làm kim loại này, cái phần trục chính cũng được làm bằng kim loại luôn. Bạc đạn thì có khắp mọi nơi, những nơi thiết yếu cần thiết nhất thì nó đều có hết rồi. Như mấy cái đầu trục láp chỗ này nha, ở ngoài đây các bạn sẽ có một cái bạc đạn này, thấy không? Phía trong này các bạn lại có thêm một cái bạc đạn nữa. Rồi như vậy là khi các bạn cắm cái trục láp này vào ấy, nó mượt mà, không cần phải độ gì thêm cả. Những cái chỗ quan trọng đều được làm bằng kim loại hết rồi, nên là không cần phải độ con này gì thêm cả. Cái con này thì chắc mình sẽ không độ nữa nha anh em ơi, bởi vì mình thấy độ thì hiệu năng của nó cũng không có mạnh hơn được bao nhiêu, mà nó lại chưa chắc gì đã bằng đùi zin, nên là cứ giữ như thế này thôi. Rồi, cảm ơn các bạn đã xem video của mình. Hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo. Tạm biệt, nhớ like và subscribe mình nha. Xin hãy subscribe, xin hãy subscribe, xin hãy subscribe, xin hãy subscribe, xin